tiếng tại Ninh Hà. Tôi là Lâm Phát, cùng với lại các cô ở trong câu lạc bộ thiện nguyện sách sống ở thành phố Hồ Chí Minh đến đây cùng chung vui với hai cháu trong ngày vui vui nhất đời. Tôi cũng đại diện cho các cô từ Sài Gòn đến đây cùng chung vui với hai cháu lời chúc trăm năm hạnh phúc sắc tầm hảo hiền. Và xin gửi đến các quý vị khán giả ở đây một bài hát rất quen thuộc, bài Huy Đê Văn Nhơ Ngày Tân Hôn và Yêu Em Bạn Trái Tim Anh, để gửi đến hai cháu cái lời chúc tốt đẹp nhất.